Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Khám phá bí ẩn về tình trạng độc thân của Đàm Tùng Vận, suy nghĩ thực sự đằng sau các ngôi sao nam. Một ghê hoa ga liên thời kỳ đại học. Nổi bật đến mức người khác không dám đến gần. Đàm Tùng Vận từng tiết lộ trong một cuộc phỏng vấn rằng khi còn là sinh viên, cô chưa từng được con trai theo đuổi. Tuyên bố này ban đầu khiến nhiều cư dân mạng cảm thấy khó tin, làm sao một cô gái có ngoại hình dễ thương và tính cách hoạt bát lại có thể không được ưa chuộng. Câu trả lời không được tiết lộ cho đến khi một bức ảnh chụp anh hồi còn đi học khi anh 17 tuổi được công bố. Trong ảnh, cô ấy có mái tóc dài ngang vai và đội mũ bóng chày ngược. Đôi mắt cô trong trẻo và sống động, khuôn mặt trẻ con đầy đặn nhưng lại toát lên khí chất lạnh lùng và xa cách. Cư dân mạng than thở, ai dám theo đuổi chuyện này? Tôi sợ rằng đến cuối cùng, chúng ta thậm chí không thể sinh viên. Đàm Tùng Vận không chỉ xinh đẹp mà còn là học sinh giỏi. Cô đã học nhảy từ khi còn nhỏ. Có thành tích học tập xuất sắc và tính cách vui vẻ nhưng lại có hào quang nữ thần. Các chàng trai bị thu hút bởi cô, nhưng cũng cảm thấy áp lực bởi sự xuất sắc của cô. Họ lo lắng rằng nếu lời tỏ tình của họ bị từ chối, họ sẽ khó có thể duy trì ngay cả một tình bạn bình thường. Như một người hâm mộ đã nói đùa. Cô ấy giống như ánh trăng trắng trong tiểu thuyết thanh xuân mà chỉ có thể chiêm ngưỡng từ xa. Phải can đảm lắm mới có thể thích cô ấy. 2. Rào cản kép về sự nghiệp và tính cách. Chỉ tập trung vào bản thân và không có thời gian cho tình yêu. Sau khi bước vào ngành giải trí, con đường sự nghiệp của Đàm Tùng Vận gần như gắn chặt với sự nữ tính của cô. Từ cảnh cảnh trong The Best of USA đến lý các diễn viên đã khắc họa sống động nhiều nhân vật trẻ tuổi với khuôn mặt dễ nhận biết. Khi làm việc với nam diễn viên kém mình 9 tuổi, cô cũng thể hiện sự hợp tác tốt, không hề có khoảng cách tuổi tác rõ rệt. Tuy nhiên, sự nữ tính này đã trở thành một nhãn mác vô hình trong hành trình cảm xúc của cô, khán giả đã quen với hình ảnh trong sáng của cô. Trong khi những người trong giới có xu hướng coi cô lại chị gái hoặc em trai. Cô từng hợp tác với các ngôi sao nam như Bạch Tịnh Đình và Ngụy Đại Huân. Mối quan hệ của họ rất thân thiết nhưng chỉ dừng lại ở mức tình bạn. Ngụy Đại Huân từng thừa nhận trong một chương trình tạp kỹ, Tống Vân có tính cách rất hào phóng, ở bên cô ấy giống như anh em vậy. Tôi thậm chí không thể nghĩ đến chuyện yêu cô ấy. Ngoài ra, Đàm Tùng Vận còn cực kỳ lý trí trong việc xử lý các mối quan hệ. Cô khẳng định rõ ràng rằng nhớ với người thật, từ chối thổi phồng các vụ bê bối. Thậm chí còn khuyên người hâm mộ trong vở kịch phân biệt giữa cốt truyện và thực tế. Thái độ lý trí và kiềm chế này vô hình chung làm nản lòng những người theo đuổi tiềm năng. Điều đặc biệt quan trọng là Đàm Tùng Vận đã toàn tâm toàn ý cho sự nghiệp diễn xuất của mình, dốc hết sức lực và không quản ngại khó khăn. Sau khi mẹ cô qua đời đột ngột, cô đã rơi vào vực thẳm một thời gian, nhưng cuối cùng đã tự chữa lành vết thương thông qua vai diễn Lý Kiến Kiến. Cô thẳng thắn nói, chỉ có sống tốt hơn thì tôi mới có thể đáp ứng được kỳ vọng của mẹ. Việc theo đuổi sự nghiệp liên tục này khiến cô ấy khó có thể sao nhãng và tập trung vào vùng cảm xúc riêng tư của mình. Như Tôn Lệ đã bình luận, cô ấy đã nói chuyện bằng tác phẩm của mình và từ chối bị định nghĩa bởi giao thông. 3. Tâm lý thực sự của các ngôi sao nam ít sự can đảm. Trong ngành giải trí không thiếu những chàng trai đẹp và những cô gái xinh đẹp. Nhưng điều khiến Đàm Tùng Vận trở nên độc đáo chính là cảm giác mâu thuẫn của cô. Cô trông ngọt ngào như một cô gái, nhưng bên trong lại cứng rắn và độc lập. Các diễn viên nam từng hợp tác với cô đã nhiều lần nhắc đến thái độ chuyên nghiệp của cô rất đáng ngưỡng mộ, nhưng cũng khó tiếp cận. Khi quay Under the Power, Nhậm Gia Luân từng nói đùa. Diễn cùng cô ấy căng thẳng quá. Cô ấy nhập vai chỉ trong 1 giây và bạn không thể bắt kịp nếu không cẩn thận. Kiểu hào quang tập trung này khiến nhiều ngôi sao nam lựa chọn kết bạn với cô thay vì mạo hiểm phá vỡ sự cân bằng. Ngoài ra, khả năng thích ứng cao của Đàm Tùng Vận cũng trở thành một trở ngại.
Khi cô đóng cặp với những ngôi sao nam trẻ hơn như Ngô Lỗi và Lưu Hạo Nhiên, họ luôn tạo nên cảm giác như một cặp đôi, nhưng điều đó... Một người trong ngành phân tích, khi các ngôi sao nam chọn bạn đời, họ thường tránh các chính phú trong phim để tránh công chúng liên tưởng quá mức. Tuy nhiên, hình tượng của Song Dung quá đa năng, khiến các bạn diễn của cô có nhiều mối lo ngại. Ngoài ra, cô hiếm khi công khai cuộc sống riêng tư của mình nên thế giới bên ngoài có ít cơ hội để suy đoán. Kết luận, tình yêu có thể đến muộn, nhưng sự xuất sắc sẽ không bao giờ vô ích. Bí ẩn của cuộc sống độc thân của Đàm Tùng Vận về cơ bản là câu chuyện về cách những người phụ nữ xuất chúng được thời đại định nghĩa. Vẻ đẹp, tài năng và sự độc lập của cô không chỉ giúp sự nghiệp của cô thành công mà còn vô tình dựng nên một cái bức tường trái tim khiến người khác khó có thể vượt qua. Nhưng như người hâm mộ đã nói, không phải là không có ai theo đuổi cô ấy, mà là cô ấy xứng đáng có được người tốt hơn. Vận đã học được cách chấp nhận sự cô đơn và tập trung cuộc sống vào việc phát triển bản thân. Biết đâu một ngày nào đó, khi người có thể sánh bước cùng cô xuất hiện, mọi lý do không dám theo đuổi sẽ biến mất.